Thành phố Atlantis, nền văn minh được Plato mô tả cách đây hơn 2.000 năm, liệu có thật hay chỉ là huyền thoại? Ông kể rằng đó là một đế chế hùng mạnh, giàu có, với cung điện, bến cảng và công nghệ vượt xa thời đại. Nhưng chỉ trong một ngày và một đêm, tất cả chìm xuống đại dương và biến mất mãi mãi. Câu chuyện ấy đã khiến nhân loại ám ảnh suốt nhiều thế kỷ. Có người tin Atlantis từng tồn tại ở ngoài khơi Hy Lạp. Có người cho rằng nó nằm dưới biển Caribbean. Thậm chí có giả thuyết nói rằng đó là nền văn minh của người ngoài hành tinh. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi tìm lời giải Atlantis có thật hay không? Và nếu có, nó nằm ở đâu? Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo, vì hành trình giải mã bí ẩn của chúng ta mới chỉ bắt đầu. Nguồn gốc truyền thuyết Atlantis trong ghi chép của Plato. Nguồn gốc của Atlantis bắt đầu từ triết gia Hy Lạp cổ đại Plato. Khoảng năm 360 trước công nguyên, trong hai tác phẩm nổi tiếng là Timaeus và Critias, ông đã nhắc đến một hòn đảo khổng lồ nằm ngoài eo biển Hercules, tức khu vực mà chúng ta gọi là eo biển Gibraltar ngày nay. Theo Plato, Atlantis là một cường quốc hùng mạnh tồn tại khoảng 9.000 năm trước thời của ông. Nơi đây được mô tả với những vòng tròn đồng tâm của đất và biển, thành phố trung tâm tráng lệ, có cung điện dát vàng, đền thờ khổng lồ, bến cảng tấp nập và một quân đội hùng mạnh chinh phục khắp châu Âu và châu Phi. Ông viết rằng người Atlantis từng thịnh vượng nhờ giàu tài nguyên, công nghệ và văn hóa vượt trội. Nhưng chính vì sự kiêu ngạo và tham vọng, họ đã bị các vị thần nổi giận, và chỉ trong một ngày và một đêm, một trận động đất và lũ lụt khủng khiếp đã nhấn chìm toàn bộ Atlantis xuống đáy biển. Điều đáng chú ý là Plato khẳng định ông nghe câu chuyện này từ Critias, và Critias lại nghe từ Solon, một chính khách nổi tiếng của Hy Lạp, người từng đến Ai Cập và nghe các thầy tu kể lại. Như vậy, câu chuyện Atlantis không phải do Plato tự bịa ra, mà là một truyền thuyết đã có từ trước, được truyền miệng qua nhiều thế hệ. Từ đó đến nay, giới học giả tranh cãi Plato đang kể một câu chuyện lịch sử có thật, hay chỉ dùng hình ảnh Atlantis như một phép ẩn dụ triết học để phê phán lòng tham, sự kiêu ngạo và sự suy đồi đạo đức. Dù câu trả lời là gì, những trang viết của ông đã gieo vào tâm trí nhân loại một hình ảnh huyền thoại, một nền văn minh rực rỡ rồi biến mất chỉ trong chớp mắt. Và chính sự mơ hồ này đã mở đường cho hàng trăm giả thuyết, cuộc tìm kiếm và cả những cơn ám ảnh kéo dài hơn 2.000 năm. Plato có thể chỉ kể một ẩn dụ triết học, nhưng hàng ngàn năm sau, hàng loạt nhà thám hiểm và học giả đã tin rằng Atlantis có thật. Vậy họ đã chỉ ra những vị trí nào là nơi thành phố này từng tồn tại? Hãy cùng tôi tiếp tục các giả thuyết nổi bật về vị trí Atlantis. Trong hơn 2 thiên niên kỷ, vô số giả thuyết đã được đưa ra để lý giải Atlantis ở đâu. Mỗi giả thuyết đều có bằng chứng, lập luận riêng và cả những điểm gây tranh cãi. Giả thuyết đầu tiên và phổ biến nhất là Atlantis chính là đảo Santorini ở Hy Lạp. Khoảng năm 1600 trước công nguyên, nơi đây từng xảy ra một vụ phun trào núi lửa khủng khiếp, phá hủy nền văn minh Minoan. Các tàn tích còn lại cho thấy một xã hội phát triển, kiến trúc tiên tiến, thương mại sầm uất. Nhiều người cho rằng Plato đã dựa trên ký ức về thảm họa này để xây dựng hình tượng Atlantis. Tuy nhiên, khoảng cách thời gian giữa Minoan và thời điểm Plato nhắc đến Atlantis vẫn còn mơ hồ. Giả thuyết thứ hai tập trung vào vùng biển Caribbean. Năm 1968, ngoài khơi Bahamas, các thợ lặn phát hiện con đường Bimini, một cấu trúc đá khổng lồ dưới biển, giống hệt một con đường được lát bằng những khối đá chữ nhật ngay ngắn. Có người tin đây là bằng chứng Atlantis chìm dưới vùng biển Caribbean. Nhưng các nhà khoa học lại cho rằng đó chỉ là hiện tượng tự nhiên do đá vôi bị nứt gãy. Một giả thuyết gây chú ý khác là mắt Sahara ở Mauritania, châu Phi, một cấu trúc khổng lồ với nhiều vòng tròn đồng tâm, đường kính hơn 40 km. Hình dáng này giống hệt mô tả của Plato về thành phố Atlantis với những vòng tròn đất và biển bao quanh. Một số nhà nghiên cứu còn cho rằng vị trí này khớp với những mô tả về địa lý của ông. Tuy nhiên, mắt Sahara nằm trong đất liền chứ không phải dưới biển, khiến giả thuyết này vẫn gây nhiều tranh cãi. Ngoài ra, năm 2001, các nhà nghiên cứu Canada dùng sonar phát hiện những cấu trúc khổng lồ dưới đáy biển Cuba. Ở độ sâu 700 mét, hình ảnh sonar cho thấy những khối đá hình vuông, đường phố và quảng trường. Nhiều người gọi đây là Atlantis của Caribbean. Nhưng cho đến nay, chưa có cuộc thám hiểm nào đủ sâu và toàn diện để xác nhận. Mỗi giả thuyết mở ra một viễn cảnh hấp dẫn, nhưng chính sự đa dạng ấy lại khiến bí ẩn Atlantis càng khó có lời giải dứt khoát. Dường như ở bất kỳ nơi nào có tàn tích kỳ lạ, con người đều muốn tin rằng đó là dấu vết của thành phố đã mất. Những địa điểm như Santorini, Cuba hay Sahara đều hấp dẫn, nhưng chúng chưa phải là tất cả. Nếu khoa học lên tiếng, họ sẽ nói gì? Và liệu có cơ hội nào để Atlantis thật sự tồn tại? Phần tiếp theo sẽ cho bạn thấy.
Quan điểm khoa học và khảo cổ hiện đại về Atlantis. Khi nhắc đến Atlantis, nhiều người thường bị cuốn hút bởi sự huyền bí, nhưng giới khoa học và khảo cổ hiện đại lại có cách tiếp cận thận trọng hơn. Trước hết, hầu hết các nhà sử học đều cho rằng Plato không hề có ý định mô tả một nền văn minh có thật. Với họ, Atlantis chỉ là một câu chuyện mang tính ẩn dụ, được Plato dùng để minh họa triết lý về sự kiêu ngạo, lòng tham và sự suy tàn tất yếu của một xã hội khi đạo đức suy đồi. Bằng chứng là trong các tác phẩm của mình, ông luôn gắn Atlantis với thông điệp luân lý, không phải như một ghi chép lịch sử. Thứ hai, khảo cổ học cho đến nay chưa tìm thấy dấu vết nào xác nhận sự tồn tại của một nền văn minh khổng lồ như mô tả của Plato. Những phát hiện như con đường Bimini, thành phố dưới biển Cuba hay mắt Sahara tuy gây ấn tượng, nhưng vẫn chưa có dữ liệu khoa học chứng minh chúng liên quan đến Atlantis. Nhiều nhà địa chất còn chỉ ra rằng hầu hết những cấu trúc này có thể hình thành tự nhiên qua hàng triệu năm. Ngoài ra, giới nghiên cứu nhấn mạnh một chi tiết quan trọng. Plato nói Atlantis tồn tại cách ông 9 năm, tức khoảng 11,60 năm trước. Đây là giai đoạn mà theo lịch sử chính thống, loài người chưa hề có nền văn minh phát triển cao như ông mô tả. Việc xây dựng cung điện dát vàng, cảng biển phức tạp hay quân đội hùng mạnh là điều vượt xa khả năng của con người ở thời kỳ đồ đá cuối cùng. Tuy nhiên, không phải tất cả các nhà khoa học đều bác bỏ hoàn toàn. Một số học giả cho rằng Plato có thể đã lấy cảm hứng từ ký ức tập thể về những thảm họa có thật, chẳng hạn vụ phun trào núi lửa Santorini hủy diệt nền văn minh Minoan. Theo quan điểm này, Atlantis là sự pha trộn giữa lịch sử và tưởng tượng, chứ không hoàn toàn hư cấu. Quan điểm khoa học hiện nay có thể tóm gọn thế này: Atlantis chưa có bằng chứng tồn tại, nhưng sức hấp dẫn của nó lại nằm ở chỗ càng thiếu bằng chứng, trí tưởng tượng con người càng có đất để bay xa. Và đôi khi, chính những điều chưa được chứng minh mới tạo nên sức sống lâu dài cho một huyền thoại. Nếu bạn thấy những phân tích này hấp dẫn, hãy nhớ nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo ngay bây giờ. Chỉ một thao tác nhỏ, bạn sẽ không bỏ lỡ bất kỳ hành trình giải mã nào. Và tin tôi đi, những bí ẩn phía sau còn khiến bạn bất ngờ hơn nữa. Bởi vì ngay khi khoa học còn thận trọng, những giả thuyết siêu nhiên và cả chuyện người ngoài hành tinh đã chen chân vào. Nghe có vẻ điên rồ, nhưng đó chính là điều khiến Atlantis trở thành huyền thoại bất tử. Và chúng ta sẽ cùng khám phá ngay sau đây giả thuyết siêu nhiên và người ngoài hành tinh liên quan đến Atlantis. Nếu khoa học thận trọng và hoài nghi, thì những giả thuyết siêu nhiên và người ngoài hành tinh lại đưa Atlantis đến một cấp độ huyền bí hoàn toàn khác. Một trong những giả thuyết phổ biến nhất là Atlantis không chỉ là một nền văn minh bình thường, mà là nơi cư ngụ của những sinh vật siêu việt, có thể là hậu duệ của các vị thần hoặc thậm chí là người ngoài hành tinh. Những người ủng hộ thuyết này tin rằng công nghệ mà Plato mô tả vượt xa khả năng của loài người thời cổ đại. Họ cho rằng chỉ có thể giải thích bằng việc Atlantis từng tiếp xúc hoặc chính là nơi sinh sống của một giống loài thông minh khác. Nhiều tài liệu trong thế kỷ 19 và 20 đã thổi bùng giả thuyết này. Nhà huyền bí học Helena Blavatsky chẳng hạn tin rằng người Atlantis là một chủng tộc căn bản sở hữu năng lực tinh thần và công nghệ vượt trội, nhưng sự suy đồi đạo đức đã khiến họ tự hủy diệt. Edgar Cayce, nhà tiên tri nổi tiếng người Mỹ, cũng nhiều lần nhắc đến Atlantis trong các buổi thôi miên, cho rằng người Atlantis có thể dùng năng lượng tinh thể, thậm chí sở hữu vũ khí hủy diệt mạnh đến mức nhấn chìm cả lục địa của họ. Một giả thuyết khác cho rằng Atlantis chính là trạm trung chuyển của người ngoài hành tinh khi đến trái đất. Những công trình như mắt Sahara, con đường Bimini hay các kim tự tháp dưới đáy biển được coi là tàn tích của họ. Người ủng hộ thuyết này thường liên kết Atlantis với các công trình khổng lồ khác trên thế giới, như kim tự tháp Ai Cập hay tượng đá Moai trên đảo Phục Sinh, cho rằng tất cả đều thuộc một mạng lưới toàn cầu do những sinh vật ngoài hành tinh để lại. Dĩ nhiên, phần lớn giới khoa học bác bỏ những giả thuyết này vì chúng thiếu bằng chứng cụ thể, nhưng về mặt tâm lý học, những câu chuyện như vậy đánh trúng trí tò mò và nhu cầu tìm kiếm điều siêu việt của con người. Khi một bí ẩn quá lớn và chưa có lời giải, não bộ chúng ta thường thích lấp đầy khoảng trống bằng những giả thuyết kỳ lạ, thậm chí phi logic. Và chính điều đó làm cho Atlantis trở thành một biểu tượng bất tử, vừa là lịch sử, vừa là huyền thoại, vừa là khoa học viễn tưởng. Người ngoài hành tinh, năng lượng tinh thể, những công nghệ vượt xa hiện tại, tất cả có thể chỉ là giả tưởng. Nhưng tại sao hàng triệu người trên thế giới vẫn tin và kể lại câu chuyện Atlantis cho đến tận bây giờ? Phần tiếp theo sẽ giải thích từ góc nhìn văn hóa và tâm lý, ảnh hưởng văn hóa và tâm lý đám đông từ huyền thoại Atlantis. Atlantis không chỉ là một câu chuyện cổ xưa trong sách vở, mà đã trở thành một phần của văn hóa đại chúng, ảnh hưởng đến tâm trí con người trong hàng thế kỷ. Từ thời Trung Cổ, nhiều học giả châu Âu đã nhắc đến Atlantis như một vùng đất hứa, nơi lưu giữ tri thức và sự giàu có vượt xa nhân loại. Trong thời kỳ khám phá địa lý, khi những chuyến hành trình mở rộng ra khắp Đại Tây Dương,
Nhiều nhà thám hiểm tin rằng họ có thể tìm thấy tàn tích Atlantis. Có người thậm chí còn gắn nó với tân thế giới, cho rằng châu Mỹ chính là phần còn sót lại của thành phố đã mất. Sang thế kỷ 19 và 20, Atlantis bùng nổ mạnh mẽ trong văn hóa đại chúng. Hàng trăm cuốn sách, bài báo, tạp chí và sau này là phim ảnh, truyện tranh, game đã khai thác huyền thoại này. Atlantis trở thành biểu tượng của một giấc mơ dang dở, một nền văn minh siêu việt nhưng lại biến mất trong thảm họa. Về mặt tâm lý học, huyền thoại Atlantis chạm đến 3 nhu cầu cơ bản của con người. Thứ nhất, nhu cầu về nguồn gốc. Chúng ta luôn tò mò muốn biết mình đến từ đâu, và một nền văn minh đã mất có thể chính là lời giải cho lịch sử bị thiếu hụt. Thứ hai, nhu cầu về sự huyền bí. Khi đối diện với điều không thể lý giải, trí tưởng tượng sẽ mở ra những kịch bản kỳ lạ nhất. Và thứ ba, nhu cầu về niềm tin trong một thế giới đầy bất trắc. Câu chuyện về Atlantis cho phép con người tin rằng đã từng có một thiên đường, một xã hội lý tưởng dù chỉ tồn tại trong ký ức. Chính vì vậy, Atlantis không bao giờ chết trong trí tưởng tượng của nhân loại. Mỗi khi chúng ta phát hiện một tàn tích kỳ lạ, một cấu trúc bất thường hoặc một hiện tượng chưa giải thích được, cái tên Atlantis lại được nhắc đến. Nó trở thành một biểu tượng toàn cầu, vừa là bí ẩn lịch sử, vừa là tấm gương phản chiếu ước mơ và nỗi sợ của con người. Atlantis đã trở thành một phần của trí tưởng tượng tập thể, một biểu tượng vừa huyền bí vừa ám ảnh. Nhưng câu hỏi quan trọng hơn là, nếu Atlantis có thật, nó sẽ dạy nhân loại bài học gì cho hiện tại? Hãy đi tiếp cùng tôi. Kết nối hiện tại. Nếu Atlantis có thật, nhân loại sẽ học được gì? Nếu Atlantis thực sự tồn tại, thì bài học lớn nhất dành cho chúng ta không chỉ nằm ở việc tìm thấy một thành phố đã mất, mà còn ở những gì mà sự biến mất của nó có thể cảnh báo cho hiện tại. Plato mô tả Atlantis như một đế chế từng rất hùng mạnh, giàu có và phát triển vượt trội, nhưng cuối cùng lại tự diệt vong vì sự kiêu ngạo, tham lam và suy đồi. Nếu bỏ qua yếu tố thần thoại, đây chính là tấm gương phản chiếu cho bất kỳ xã hội nào, kể cả nhân loại ngày nay. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà công nghệ phát triển với tốc độ chóng mặt, tài nguyên bị khai thác không ngừng và biến đổi khí hậu ngày càng khốc liệt. Thảm họa mà Plato miêu tả, một ngày và một đêm nhấn chìm cả thành phố, có thể hiểu như một phép ẩn dụ cho những nguy cơ thật sự mà con người đang phải đối diện. Thiên tai, nước biển dâng, sự sụp đổ của hệ sinh thái. Nếu Atlantis có thật, thì đó là lời nhắc nhở rằng không nền văn minh nào bất tử. Dù chúng ta có tiến bộ đến đâu, chỉ một sai lầm trong cách ứng xử với thiên nhiên, chỉ một chút kiêu ngạo trong việc nghĩ rằng mình bất khả chiến bại, cũng đủ để đẩy toàn bộ xã hội vào con đường tự hủy. Nhưng mặt khác, nếu thật sự tìm thấy tàn tích của Atlantis, nhân loại sẽ có cơ hội học hỏi những gì mà họ đã làm được. Liệu họ có kỹ thuật xây dựng tiên tiến vượt xa thời đại? Liệu họ có bí quyết về năng lượng sạch hoặc kiến thức thiên văn vũ trụ mà chúng ta chưa bao giờ hình dung? Việc tìm thấy Atlantis có thể làm thay đổi hoàn toàn hiểu biết của chúng ta về lịch sử, về nguồn gốc văn minh nhân loại, thậm chí mở ra một kỷ nguyên mới của tri thức. Dù tồn tại hay không, Atlantis vẫn nhắc chúng ta một điều: hãy biết khiêm tốn trước thiên nhiên, trân trọng những gì mình đang có, và luôn học hỏi từ quá khứ để không lặp lại sai lầm. Những bài học từ Atlantis có thể là lời cảnh tỉnh cho chúng ta hôm nay. Nhưng cuối cùng, câu hỏi lớn nhất vẫn còn đó: Atlantis thật sự là huyền thoại hay hiện thực? Và tại sao chúng ta vẫn chưa bao giờ ngừng đi tìm? Để khép lại, hãy cùng tôi nhìn lại và tự trả lời. Atlantis, thành phố huyền thoại mà Plato nhắc đến cách đây hơn 2 năm, đến nay vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của nhân loại. Nó có thể chỉ là một phép ẩn dụ triết học, nhưng cũng có thể là ký ức mờ nhạt về một nền văn minh thực sự đã từng tồn tại rồi biến mất. Hàng trăm giả thuyết đã được đưa ra, từ Santorini, Bimini, Cuba, Sahara, cho đến những ý tưởng siêu nhiên về người ngoài hành tinh. Khoa học có thể chưa xác nhận bất cứ điều gì, nhưng chính sự chưa có lời giải này mới khiến Atlantis trở thành biểu tượng bất tử trong trí tưởng tượng loài người. Với tôi, điều quan trọng nhất không phải là Atlantis có thật hay không, mà là cách nó phản chiếu chính chúng ta. Một nền văn minh có thể hùng mạnh, rực rỡ, nhưng chỉ cần một chút kiêu ngạo, một chút sai lầm trong việc đối diện với tự nhiên, thì mọi thứ có thể tan biến chỉ trong nháy mắt. Có lẽ bài học từ Atlantis chính là lời cảnh tỉnh cho nhân loại: đừng quá tự mãn, đừng nghĩ mình bất khả chiến bại, và hãy biết sống hài hòa với thiên nhiên nếu không muốn lịch sử lặp lại. Vậy bạn nghĩ sao? Atlantis chỉ là huyền thoại do Plato sáng tạo ra, hay thật sự đã từng tồn tại dưới đại dương? Hãy để lại bình luận chia sẻ quan điểm của bạn. Tôi rất muốn nghe những giả thuyết thú vị từ cộng đồng. Và đừng quên, nếu bạn thấy video này hấp dẫn, hãy nhấn đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu tiếp theo. Ở đây, mỗi video là một hành trình khám phá những bí ẩn lớn nhất của thế giới, và tôi tin rằng bạn sẽ không muốn bỏ lỡ đâu.
Cảm ơn bạn đã xem hết video này. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình chưa giải mã tiếp theo.